chính trong tuần từ ngày 7 tháng 3 đến ngày 11 tháng 3 năm 2022. Chỉ số Dow Jones có 5 tuần giảm điểm liên tiếp do các nhà đầu tư vẫn thận trọng về diễn biến cuộc chiến giữa Nga và Ukraine và lạm phát Mỹ tăng kỷ lục 40 năm lên mức 7,9% một năm. Giá dầu giảm trên 13%, sâu nhất trong gần 2 năm qua sau khi các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất tuyên bố sẽ ủng hộ việc bơm dầu vào thị trường. Nhà đầu tư trong nước mở mới hơn 210.000 tài khoản chứng khoán trong tháng 2. Như vậy, lũy kế 2 tháng đầu năm, nhà đầu tư trong nước mở mới tổng cộng hơn 405.000 tài khoản, lớn hơn con số 393.659 tài khoản chứng khoán mở mới trong cả năm 2020. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi và diễn biến thị trường chứng khoán tuần qua như thế nào. Sau đây chúng tôi sẽ cùng kết nối với anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh Hoàng ạ. Sau đây thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, xin chào Nga và chào toàn thể quý vị khán giả. Trong tuần qua thì VN Index đã giảm mạnh tới gần 39 điểm, tương đương với mức giảm là 2,6%. Mặc dù các thông tin về chiến sự Nga và Ukraine thì đang dần lắng xuống và không còn ảnh hưởng nhiều đến tâm lý của nhà đầu tư nữa. Tuy nhiên thì thị trường chứng khoán Mỹ đang diễn biến khá là xấu và rơi xuống dưới đường MA200 lại tạo ra một áp lực mới lên tâm lý của nhà đầu tư lúc này. Và trong tuần qua thì đã chứng kiến sự suy giảm của hầu hết các nhóm ngành, đặc biệt là nhóm ngành nhận được nhiều sự quan tâm của nhà đầu tư như là chứng khoán, ngân hàng hay bất động sản thì đều giảm khá là mạnh. Điểm nhấn tuần qua tiếp tục đến từ các cổ phiếu hàng hóa và cảng biển như là thép, phân bón, cảng biển, vận tải biển, than, dầu khí. Mặc dù đa phần đóng cửa tuần vẫn giảm điểm, tuy nhiên thì mức giảm đã thấp hơn và thanh khoản cũng lớn hơn. Điều này cho thấy thì các cổ phiếu này đang nhận được sự quan tâm của dòng tiền và có thể đây sẽ tiếp tục là mục tiêu đầu tư trong các tháng tới. Thanh khoản tuần qua thì tiếp tục tăng 8,5% so với tuần trước đó. Trong đó ngoại trừ nhóm ngành ngân hàng ra thì tất cả các nhóm ngành còn lại đều có thanh khoản tăng. Cảm ơn anh về những phân tích và nhận định về thị trường trong tuần vừa qua. Vậy không biết tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào? Và tuần này không biết là khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Tuần qua thì khối ngoại tiếp tục bán dòng với giá trị rất lớn lên tới 4.227 tỷ. Và đây đã là tuần bán dòng mạnh nhất trong vòng hơn 10 tuần qua. Các mã được mua nhiều là VPBank và VND. Trong khi đó các mã bị bán mạnh là Hòa Phát, Vinhome, Vinamilk, Vic, Novaland, Nam Long và HD Bank. Lãi suất liên ngân hàng tuần qua giảm 30 điểm cơ bản về mức 2,24% và đây đã là tuần thứ 4 liên tiếp mà lãi suất qua đêm giảm. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm cũng tiếp tục giảm 15 điểm cơ bản về 1,5% một năm. Tỷ giá thì tăng 20 đồng lên mức là 22.690 đồng và 23.000 cho chiều mua và bán. Cảm ơn anh. Tiếp theo thì không biết là tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán không ạ? Trong tuần này thì Fed sẽ tiến hành họp chính sách trong tháng 3 và gần như chắc chắn là Fed sẽ tăng lãi suất thêm ít nhất là 0,25%. Lạm phát tháng 2 tại Mỹ thì đã tăng tới 7,5% so với cùng kỳ và là mức lạm phát cao nhất trong vòng 40 năm qua kể từ năm 1982. Trong bối cảnh rất nhiều loại hàng hóa đang tăng giá rất là cao thì khả năng Fed tăng lãi suất thêm tới 0,5% cũng hoàn toàn là có thể xảy ra. Ngoài ra thì thứ năm tới sẽ là ngày đáo hạn hợp đồng phái sinh tháng 3 và thị trường có thể sẽ có những biến động mạnh trong phiên ATC, đặc biệt là tại các mã vốn hóa lớn. Và còn một tin nữa đó là trong tuần này, hai quỹ ETF là VNM và FTSE sẽ tiến hành tái cơ cấu danh mục. Trong đó thì FTSE ETF sẽ thêm mới 3 mã là VND, VCG và Đạm Phú Mỹ. Còn VNM ETF sẽ thêm mới 8 mã là CEO, HOOD, Đất Xanh, BCG, Hà Đô, ORS, VIX và PVD. Đặc biệt là tỷ trọng cổ phiếu Việt Nam trong rổ VNM ETF sẽ tăng từ 78,57% lên 83,43% và hai quỹ này thường sẽ đặt các lệnh mua và bán ATC trong ngày thứ 6 tuần này. Vậy anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán Việt Nam ở thời điểm hiện tại ạ? Trong tuần trước thì VN Index đã giảm điểm khá là mạnh. Theo chúng tôi thì có 3 lý do chính. Thứ nhất là diễn biến thị trường chứng khoán Mỹ kém khả quan đã ảnh hưởng xấu đến tâm lý của nhà đầu tư tại thị trường Việt Nam. Thứ hai là nhóm ngành ngân hàng đã giảm khá mạnh sau thông tin là Ngân hàng Nhà nước yêu cầu sớm báo cáo tình hình giao dịch ngân hàng với thị trường Nga và khiến cho nhiều nhà đầu tư lo ngại rằng
nhóm ngân hàng sẽ bị ảnh hưởng tiêu cực do Nga bị loại khỏi hệ thống SWIFT. Và thứ ba là khối ngoại quay lại bán dòng quá là mạnh. Thật lòng mà nói thì diễn biến thị trường tuần trước đã khiến cho chúng tôi khá là ngạc nhiên. Lý do là bởi vì trong cái giai đoạn rủi ro nhất của thị trường khi mà Fed dục dịch tăng lãi suất và Nga tiến quân vào Ukraine mà thị trường vẫn tương đối là vững vàng. Tuy nhiên thì nói đi thì cũng phải nói lại, hiện tại thì VN Index vẫn đang giao dịch ở phía trên đường trendline dài hạn được hình thành từ sau đại dịch Covid-19, tức là khoảng tầm tháng 3 năm 2020. Thì điều này cho thấy rằng xu hướng của VN Index vẫn hoàn toàn chưa phải là xấu. Ngưỡng hỗ trợ của VN Index hiện tại nằm ở vùng khoảng 1.460 điểm và hỗ trợ rất là mạnh tại đường trendline dài hạn ở khoảng 1.440 điểm. Thì tóm lại là nếu bỏ qua các yếu tố về tin tức và diễn biến của VN Index tuần qua thì VN Index vẫn hoàn toàn bình thường và nằm trên đường trendline và đi ngang ở trong vùng 1.460 điểm đến 1.500 điểm thôi. Do đó thì theo chúng tôi, nhịp giảm vừa qua là cơ hội rất tốt để chúng ta mua vào cổ phiếu rồi. Các nhóm ngành được hưởng lợi hiện tại thì tiếp tục là các nhóm ngành hàng hóa như là thép, phân bón, cảng biển, dầu khí, than đá, v.v. Theo đánh giá của chúng tôi thì giá hàng hóa trên thế giới sẽ tiếp tục quay trở lại xu hướng tăng điểm trong tuần này sau khi đã điều chỉnh ở cuối tuần trước. Giá hàng hóa theo chúng tôi thì mới chỉ ở giai đoạn đầu của quá trình tăng giá thôi. Trong giai đoạn này thì cái sự tăng giá nó mới chỉ thể hiện ở tâm lý của nhà đầu tư. Sau đó thì cái việc tăng giá nó còn thể hiện ở cung cầu thực tế của các loại hàng hóa trên thị trường nữa. Khi mà nguồn cung thì bị giảm đi do các lệnh trừng phạt, còn nhu cầu thì gần như là không đổi, sẽ khiến cho giá hàng hóa tiếp tục tăng mạnh trong các tháng tiếp theo. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Vâng, xin cảm ơn Nga. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.